Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Khoa học Tốt Thú Vị. Các bạn thân mến, mới đây các nhà khoa học tại Đại học Harvard đã phát triển một phương pháp mới nhằm tìm kiếm hố đen ngoài rìa hệ mặt trời. Đồng thời họ sẽ đưa ra kết luận về giả thuyết hành tinh thứ 9. Tuy nhiên, giới nghiên cứu chưa thể loại trừ khả năng hành tinh thứ 9 là hố đen lớn cỡ quả bưởi nhưng có khối lượng gấp từ 5 đến 10 lần trái đất. Vậy thực hư câu chuyện này như thế nào? Hãy cùng Tốt Thú Vị đi giải mã trong video ngày hôm nay. Chúc các bạn xem video vui vẻ. Đừng quên đăng ký kênh và bật chuông để ủng hộ Tốt Thú Vị nhé. Nào, chúng ta hãy cùng đi khám phá. Hệ mặt trời có 8 hành tinh, đây là điều quá quen thuộc với mỗi chúng ta khi nghiên cứu và tìm hiểu về vũ trụ. Tính đến thời điểm hiện tại, kiến thức thiên văn học của nhân loại cũng mới chỉ dừng lại ở vùng xung quanh quỹ đạo của Hải Vương tinh, hành tinh thứ 8 và xa nhất tính từ mặt trời trong Thái Dương hệ. Từ vị trí của Hải Vương tinh trở ra, dường như mọi thứ quá nhỏ và rất xa khiến quá trình nghiên cứu thiên văn gặp rất nhiều khó khăn. Có nhiều bạn đặt câu hỏi là tại sao chúng ta có thể phát hiện những thiên hà ở rất xa, cách trái đất hàng chục tỷ năm ánh sáng, vậy mà những vật thể ở trong hệ mặt trời lại gây ra nhiều khó khăn đến như vậy? Sở dĩ nhân loại có thể phát hiện những vật thể ở vũ trụ rất xa bởi vì chúng đều có khả năng tự phát sáng như các thiên hà hay các ngôi sao. Thông thường những vật thể này có cường độ sáng cực lớn, ánh sáng của nó có thể xuyên qua khoảng cách hàng tỷ năm ánh sáng để đến với những chiếc kính viễn vọng. Chính bởi vậy, việc phát hiện ra chúng là không mấy khó khăn. Nhưng với các vật thể nằm ngoài rìa của hệ mặt trời, chúng đều không tự phát sáng được. Ngoài ra, nó nằm ở khoảng cách cũng khá xa, khiến các nhà khoa học gặp rất nhiều khó khăn. Trước khi phát hiện ra hành tinh lùn Diêm Vương tinh vào năm 1930, nhân loại chỉ biết đến hệ mặt trời bao gồm 8 hành tinh như hiện tại. Thời bấy giờ, tầm hiểu biết của con người về hệ mặt trời vẫn còn rất nhiều hạn chế. Mãi cho đến năm 1992, khi các nhà khoa học lần đầu tiên tìm ra các vật thể trong vành đai Kuiper, một tàn dư bị đóng băng từ sự hình thành của hệ mặt trời, con người mới dần phát hiện nhiều vật thể ngoài không gian và bắt đầu nghiên cứu về chúng. Vào năm 2003, các nhà thiên văn học phát hiện ra Sedna, một vật thể xuyên biên giới cực đoan, viết tắt là ETNO. Tuy chỉ lớn bằng 3/4 Diêm Vương tinh, nhưng Sedna có quỹ đạo lập dị với dao động từ 76 AU đến hơn 900 AU, tức nó nằm trong quỹ đạo cách mặt trời từ hơn 11 tỷ km đến 135 tỷ km. Với khoảng cách lập dị như vậy, Sedna có một chu kỳ quỹ đạo khoảng 11.400 năm, thời gian gấp đôi so với chiều dài lịch sử của nhân loại. Trong những năm gần đây, các nhà thiên văn đã bắt đầu quan tâm đến các vật thể ETNO, trong đó đáng quan tâm nhất là 6 vật thể ETNO, đó là Sedna, 2004 VN112, 2007 TG422, 2012 VP113, 2012 GB174 và 2013 RF98. Cả 6 vật thể này chúng đều có quỹ đạo hình elip, nhưng điều đặc biệt, chúng có quỹ đạo gộp chung lại với nhau. Điều này làm các nhà khoa học cảm thấy vô cùng bối rối. Họ phải thốt lên rằng thật vô lý khi nói rằng quỹ đạo của chúng gộp lại với nhau là một sự tình cờ. Sau khi quan sát và phân tích các dấu hiệu, phần đa các nhà khoa học đều cho rằng chắc chắn phải có một thứ gì đó ngoài kia có trường hấp dẫn cực lớn với khối lượng gấp từ 5 đến 10 lần khối lượng trái đất mới có thể giải thích hợp lý cho hiện tượng kỳ lạ này, và đó có thể là hành tinh thứ 9 của hệ mặt trời. Khi hành tinh thứ 9 bắt đầu được quan tâm rộng rãi, nó đã trở thành một đề tài khoa học, mặc dù chưa hề có bất kỳ một hình ảnh hay dữ liệu nào ghi được sự có mặt của nó. Dù vậy, không ngoại trừ khả năng hành tinh thứ 9 có thể tồn tại ngoài kia, nhưng vì nó ở rất xa trái đất nên chúng ta khó có thể phát hiện ra nó. Vào năm 2017, NASA đã tuyên bố có thể tồn tại hành tinh thứ 9 với khối lượng gấp từ 10 lần trái đất và nó đang quay quanh mặt trời. Theo đó, hành tinh thứ 9 có thể là một siêu trái đất của hệ mặt trời. Các nhà nghiên cứu tin rằng hành tinh này có khối lượng lớn gấp 10 lần trái đất và khoảng cách tới mặt trời gấp 20 lần Hải Vương tinh, hành tinh xa nhất trong hệ mặt trời, tức nó cách mặt trời khoảng 600 đơn vị thiên văn AU. Các nhà nghiên cứu đã mô phỏng trên máy tính về sự xuất hiện của hành tinh thứ 9. Họ cho rằng nhiều thiên thể nghiêng 90 độ so với mặt phẳng quỹ đạo của hệ mặt trời. Khi nghiên cứu sâu hơn, họ phát hiện ra 5 thiên thể phù hợp với những thông số này. Ngoài ra, họ cho rằng do lực hấp dẫn siêu lớn của hành tinh thứ 9, nó đã tác động lên quỹ đạo của 8 hành tinh chính của hệ mặt trời, khiến nó nghiêng 6 độ so với xích đạo của hệ mặt trời.
Họ cũng chứng minh được rằng sự tồn tại của hành tinh thứ 9 có thể giải thích tại sao các thiên thể trong vành đai Kuiper lại chuyển động theo quỹ đạo ngược với mọi thiên thể khác của hệ mặt trời. Họ cho rằng không còn cách nào khác để lý giải sự kỳ lạ của những quỹ đạo nghiêng này. Nhưng cho đến nay, nhóm nghiên cứu vẫn chưa thể tìm ra sự hiện diện của siêu trái đất này, dường như nó đang lẩn trốn trước những chiếc kính viễn vọng của con người. Và mới đây, một nhóm các nhà khoa học đến từ Đại học Harvard đã phát triển một dự án mang tên Black Hole Initiative, viết tắt là BHI. Đây được coi là một phương pháp mới nhằm tìm kiếm hố đen ở rìa ngoài hệ mặt trời, đồng thời đưa ra giả thuyết về hành tinh thứ 9. Dự án được chấp thuận và đăng tải trên tạp chí Vật lý Thiên văn ngày 29 tháng 6 vừa qua. Theo các nhà nghiên cứu, trong tương lai họ sẽ sử dụng hệ thống LSST, một kính viễn vọng lớn đặt tại Chile đang được hoàn thiện, dự kiến sẽ bắt đầu cuộc khảo sát bầu trời vào cuối năm 2022. Lúc đó họ sẽ sử dụng hệ thống này quan sát các lóa bồi tụ, dấu hiệu có thể khẳng định hoặc loại trừ hành tinh thứ 9 là một hố đen. Sở dĩ các nhà khoa học cho rằng có thể hành tinh thứ 9 là một hố đen chứ không phải là siêu trái đất, bởi vì nếu nó là siêu trái đất với khối lượng gấp khoảng từ 5 đến 10 lần khối lượng của trái đất thì không có lý do gì đến thời điểm hiện tại chúng ta vẫn chưa tìm được ra nó. Và họ cho rằng có thể nó chỉ là một hố đen với kích thước của một trái bưởi, nhưng nó có khối lượng gấp khoảng từ 5 đến 10 lần khối lượng trái đất. Khi các bạn xem đến đây, chắc nhiều bạn sẽ cảm thấy giật mình đúng không? Với một khối lượng chỉ tương đương trái bưởi mà hố đen nó lại có một khối lượng khủng khiếp gấp 5 đến 10 lần khối lượng trái đất. Tuy rằng chúng ta chưa tìm thấy sự hiện diện của nó, nhưng những gì mà nó gây ảnh hưởng cho các ETNO ở xung quanh chắc chắn phải là một thế lực với khối lượng cỡ đó mới có thể gây ra những ảnh hưởng như vậy. Còn theo quan điểm của các bạn thì sao? Liệu thế lực bí ẩn này là siêu trái đất hay là một hố đen? Hãy để lại bình luận của mình bên dưới video để chia sẻ cùng với mọi người nhé! Phải nói rằng sự bí ẩn của các vật thể ngoài vành đai Kuiper vẫn là một câu hỏi lớn với các nhà khoa học. Ngoài 6 vật thể cực đoan ETNO bên trên, các nhà khoa học cũng quan sát thêm 22 vật thể cực đoan ETNO khác quay quanh mặt trời ở khoảng cách trung bình ít nhất là 150 AU. Họ nhận thấy tất cả những vật thể cực đoan ETNO này đều có xu hướng không nằm trong mặt phẳng của mặt trời và 8 hành tinh được công nhận chính thức. Điều này càng làm cho các nhà khoa học tin tưởng rằng chắc chắn phải có một thế lực hành tinh thứ 9 tồn tại xung quanh khu vực này. Nhưng có điều nó đang lẩn trốn chúng ta hoặc chúng ta chưa đủ khả năng để quan sát nó. Tuy rằng chúng ta đang sống trên một hành tinh được mang tên là trái đất, nằm trong quỹ đạo của hệ mặt trời, nhưng tầm hiểu biết của nhân loại về hệ mặt trời vẫn còn rất nhiều hạn chế. Ngay cả việc xác định biên giới và kích thước của hệ mặt trời cũng là một điều hết sức khó khăn. Cho đến hiện tại, các nhà khoa học cũng chưa chắc chắn biên giới rìa ngoài của hệ mặt trời được xác định ở phạm vi nào. Chúng ta hãy tạm hiểu, biên giới hệ mặt trời là rìa ngoài của những khu vực vẫn còn chịu sự ảnh hưởng hấp dẫn của mặt trời. Như chúng ta đã biết, nơi xa nhất của hệ mặt trời hiện nay có thể tạm tính là đám mây Oort, một đám mây tinh vân bụi và khí và các vật thể băng giá nằm ngoài vành đai Kuiper bao quanh lấy Thái Dương hệ. Đám mây xa xôi này thậm chí có bề rộng bằng 1/2 quãng đường từ mặt trời tới ngôi sao gần nhất. Theo ước tính của các nhà khoa học, nó có thể mở rộng từ 5.000 đến 150.000 AU tính từ mặt trời, tức khoảng 750 tỷ đến 22.500 tỷ km. Ở khoảng cách này, tàu Voyager 1 của NASA xuất phát năm 1977 với vận tốc 60.000 km/h, thì nó cần khoảng 1.400 năm nữa mới bay đến được đám mây Oort, và tiếp đó nó cần thêm 40.000 năm nữa mới có thể bay vượt qua được kích thước của đám mây này. Các nhà thiên văn tin rằng đám mây Oort chính là phần vật chất còn lại từ khi hệ mặt trời được hình thành. Do nó nằm quá xa, vật chất ở đây chịu rất ít lực hấp dẫn từ trung tâm nên đã không rơi vào đĩa tiền mặt trời để tạo thành mặt trời và các hành tinh. Tại đây nhiệt độ rất thấp khiến các chất CO2, CH4, H2O đều bị đóng băng. Thỉnh thoảng một vài va chạm hay nhiễu loạn quỹ đạo đưa một số mảnh vật chất văng vào bên trong. Khi lại gần mặt trời, nhiệt độ tăng làm thăng hoa vật chất sao chổi. Dưới áp suất của gió mặt trời, chúng tạo nên những cái đuôi bụi và khí, tạo ra những vệt sao băng trong hệ mặt trời. Và tất nhiên, kích thước của đám mây này mới chỉ được tính toán trên các mô hình giả lập máy tính, còn thực tế chắc chắn chúng ta vẫn chưa thể biết chính xác được. Qua đây chúng ta có thể thấy, tuy rằng chúng ta đang sinh sống trong hệ mặt trời, nhưng để hiểu được về nó sẽ là một thách thức không nhỏ với các nhà khoa học. Vậy là hôm nay, Top Thú Vị và các bạn đã cùng đi khám phá những bí ẩn xoay quanh hành tinh thứ 9 của hệ mặt trời. Đây vẫn được coi là một bí ẩn lớn của khoa học. Hải Yến mong rằng, trong một tương lai không xa, các nhà khoa học sẽ tìm thấy sự hiện diện của hành tinh thứ 9 để chúng ta biết được đó là một siêu trái đất hay là một hố đen.
Chúc các bạn xem video vui vẻ. Và bây giờ, xin mời các bạn tiếp tục lựa chọn video bên trái hoặc bên phải màn hình để cùng Tốt Thú Vị đi giải mã các bí ẩn khác của vũ trụ. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Tạm biệt các bạn.